Rốt cuộc, Thúc Sinh là thần thánh phương nào? Xuất thân của Thúc Sinh rất không vừa. Có bố vợ làm quan ở bộ lại, một bộ chuyên về điều động, thăng giáng chức cho quan lại. Nhà Thúc Sinh lại buôn bán rất lớn. Đây là mối quan hệ thương nhân, quan lại dựa vào nhau để phát tài điển hình, thời nào cũng có. Trong dịp cùng bố mở cửa hiệu ở Lâm Truy, Thúc Sinh đã tình cờ biết tiếng và làm quen được với Thúy Kiều. Hoa khôi mộ tiếng Kiều Nhi, thiếp hồng tìm đến hương khuê gửi vào. Lúc này Kiều là hoa khôi có tiếng tăm, không phải ai cũng có thể gặp. Nhưng tại sao lại gọi là hoa khôi? Vào thời này, kỹ viện phổ biến, các kỹ nữ đạt đến trình độ cầm kỳ thi họa rất cao. Hàng năm, vào rằm Trung Thu, người ta có tổ chức cuộc thi tài đàn hát giữa các kỹ nữ từ các kỹ viện khác nhau. Có quan chức đứng đầu khu vực, thường là tri phủ, đứng ra chấm điểm và trao giải. Ai được yêu thích và bình chọn nhiều nhất sẽ được làm hoa khôi. Hoa khôi được giữ chiêu bài trong một năm, được thưởng tiền và trên hết là danh tiếng. Vì vậy, muốn gặp hoa khôi phải gửi danh thiếp, chứ không thể cứ đến xem mặt chỉ tên là được. Các danh kỹ nếu không thích còn có quyền không tiếp khách. Ấy vậy mà Thúc Sinh lọt vào mắt xanh của Thúy Kiều. Đọc truyện Kiều, người ta thường biết đến Thúc Sinh ăn chơi, quen thói bốc rời và là một tên hèn nhát. Nhưng người dám đem Kiều đi mà tú bà không dám làm gì, sao có thể là hèn nhát cho được. Chàng ta chỉ sợ nhất một người mà thôi. Tuy là một thiếu gia rất ăn chơi, nhưng không thể phủ nhận Thúc Sinh thông minh, có tài và rất hợp với tính Kiều. Không chỉ trong chuyện giường chiếu, chăn gối, mà cả trong chuyện cầm kỳ thi họa. Cả hai đều rất tâm đầu ý hợp. Có thể nói, Thúc Sinh vừa là bạn tình, vừa là tri kỷ tâm giao của Kiều. Đến mức sau này chia tay, Kiều tương tư, vầng trăng ai sẻ làm đôi, nửa in gối trước, nửa soi dặm trường. Nếu mối tình với Kim Trọng chỉ là tình đầu, khi cả hai mới chỉ cảm nắng, thì mối tình với Thúc Sinh là khi Kiều đã chín muồi trong cảm xúc. Được nửa năm thì Thúc ông, bố của Thúc Sinh biết chuyện. Thấy thằng con hư hỏng, ông quyết tâm làm cho ra lẽ. Thúc ông kiện lên quan. Quan bắt Kiều là chịu đòn roi hoặc lại về làm kỹ nữ. Kiều tất nhiên là không chịu về, trốn Thanh Lâu. Thúc Sinh ở ngoài nghe Kiều chịu đòn mới khóc ròng. Quan thấy lạ hỏi đến. Biết chuyện Kiều giỏi thi ca mới cho kiểm tra thử. Nào ngờ Kiều làm thơ hay quá, đến quan cũng khen, sánh ngang với thơ Thịnh Đường thời của Lý Bạch, Đỗ Phủ, giai đoạn thơ hay nhất Trung Hoa. Vậy là quan khuyên nhủ lại Thúc ông, thậm chí còn làm chủ hôn cho Thúc Sinh và Kiều trở thành vợ chồng nữa. Vâng, nếu chỉ là bóc bánh trả tiền thì cũng được, đi nuôi làm tình nhân thì cũng không sao. Nhưng Kiều lại lỡ thành vợ lẽ danh chính ngôn thuận của Thúc Sinh chứ. Hoạn Thư, vợ cả của Thúc Sinh tất nhiên không thể chịu nổi. Tai họa lại giáng xuống, số phận của Kiều một lần nữa thay đổi. Nghe Kiều khuyên nhủ, Thúc Sinh về thăm Hoạn Thư. Ngờ đâu Hoạn Thư đã sai gia nhân đi tắt đường biển để bắt Kiều về. Tới vô tích sau hơn 1.200 cây số đường thủy, Kiều trở thành thị tỳ dưới tay Hoạn Thư với tên là Hoa Nô. Thúc Sinh về nhà, thấy Kiều bị bắt ra chào mình thì phách lạc hồn siêu. Hoạn Thư bắt Kiều phải hầu hạ, đánh đàn cho bữa tiệc của hai vợ chồng. Sau nhiều đau khổ tủi nhục, Kiều mới được Hoạn Thư cho vào Quan Âm Các sau vườn để chép kinh. Cánh đàn ông đời sau cho rằng Hoạn Thư quá ác độc. Nhưng nếu đứng từ vị trí một người vợ thì việc trả thù kẻ thứ ba như Kiều là hành động có thể được cảm thông. Một đêm nọ, Kiều trốn khỏi Quan Âm Các và gặp Vãi Giác Duyên. Bà cho Kiều sang ở tạm nhà Bạc Bà, một Phật tử thường hay lui tới chùa. Bạc Bà khuyên Kiều lấy cháu mình là Bạc Hạnh. Thành thân mới rước xuống thuyền, thuận buồm một lá xuôi miền Châu Thai. Chẳng ngờ Bạc Hạnh đưa Kiều hơn 600 cây số đến Châu Thai để bắn thẳng vào Lầu Xanh. Lần thứ hai vào kỹ viện, với tài sắc của mình, Kiều vẫn nhanh chóng trở thành danh kỹ, ai cũng biết tiếng. Trong đó có Từ Hải, qua chơi nghe tiếng nàng Kiều, tấm lòng nhi nữ cũng siêu anh hùng.
thiếp danh đưa đến lầu hồng, hai bên cùng liếc, hai lòng cùng đưa. Vậy Từ Hải là ai? Họ Từ vốn xuất thân là nhà sư, pháp danh là Minh Sơn, ngụ tại chùa Hổ Bào, sau mới đi làm cướp biển. Ngôi chùa này cũng chính là nơi về sau Nguyễn Du tiên sinh trên con đường làm phượt thủ giang hồ ở Trung Quốc có ghé qua. Ở đây, Nguyễn Du có được quyển Kim Vân Kiều Truyện của Thanh Tâm Tài Nhân, mới khởi tâm diễn ca lại thành thơ nôm. Tại sao đang yên đang lành, Từ Hải lại hoàn tục để đi làm cướp biển? Muốn biết câu chuyện diễn biến ra sao, mời các bạn đón xem tiếp phần 3 sẽ rõ.